Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 111, sau khi Vương Lâm một mình đập tan một bộ lạc, anh ấy liền nhấc bổng nó về bộ lạc của mình và sáp nhập hai bộ lạc thành một, lấy tên là Luyện Hồn. Tiếp theo, sau khi bộ lạc Luyện Hồn được thành lập, Vương Lâm liền giao tất cả công việc phát triển cho trưởng lão Âu Dương Hoa. Còn mình trong thời gian đó, Vương Lâm lại chìm trong tu luyện. Suốt thời gian 2 năm, anh ấy chỉ tập trung hấp thu yêu lực của vùng đất này. Thời gian trôi đi, đông qua hạ đến, Vương Lâm ngồi bất động như một pho tượng, tuyết phủ trắng đầu, âm thầm tích lũy yêu lực trong cơ thể. Trong lúc đó, bộ lạc Luyện Hồn dưới sự chỉ dẫn của Vương Lâm cũng phát triển như vũ bão. Để gia tăng sức mạnh cho tộc nhân, Vương Lâm lấy tuân hồn phiên của mình thi triển thần thông biến nó thành một màn sương đen khổng lồ bao trùm lãnh địa. Theo lời Vương Lâm, chỉ cần mỗi ngày thả hồn phách tiến vào trong màn sương đen vài lần là có thể làm cho uy lực hồn phách tăng cường. Và tất nhiên, cả bộ lạc Luyện Hồn cũng làm theo, và thế là cả bộ lạc có một cái máy farm hồn phách xịn sò, sức mạnh tăng lên vùn vụt. Giữa khung cảnh hừng hực khí thế đó, có một bóng hình cô độc và tuyệt vọng, đó chính là Thập Tam. Từ một thiếu niên có tư chất và được kỳ vọng nhất của bộ lạc, sau lần trọng thương lần trước, hắn đã bị phế tu vi, trở thành một thợ săn trầm lặng. Nhưng sâu trong lòng, ngọn lửa không cam chịu vẫn cháy âm ỉ. Mỗi đêm, Thập Tam cắn răng chịu đựng nỗi đau như vạn con kiến cắn xé để ép cơ thể hấp thu yêu lực. Vì kinh mạch đã đứt, yêu lực không thể lưu thông, Thập Tam dù có cố gắng vẫn là không thể, hắn phải chịu một con đường tu luyện đầy đau đớn và nguy hiểm. Và điều gì phải đến cũng đã đến. Trong một lần liều mạng với một con dã thú bị yêu hóa cực hiếm, Thập Tam đã bị trọng thương, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Thấy Thập Tam như vậy, tộc trưởng Âu Dương Hoa hoảng hốt, liền mang Thập Tam đến thung lũng, quỳ xuống cầu xin Vương Lâm cứu giúp. Khi kiểm tra vết thương, Vương Lâm đã phải giật mình kinh ngạc. Hắn phát hiện ra trong cơ thể Thập Tam, lượng yêu lực tích tụ đã đạt đến một trình độ đáng nể, và quan trọng hơn, anh ta đã vô tình bước lên con đường tu luyện thân thể. Để tìm hiểu ngọn ngành, Vương Lâm xúc linh thần tiến vào trong ký ức của Thập Tam. Tại đây, Vương Lâm đã chứng kiến toàn bộ hơn một năm trời, Thập Tam kiên trì chịu đựng nỗi đau không tưởng, tất cả chỉ vì không muốn trở thành kẻ vô dụng, chỉ vì muốn ánh mắt của lão tổ một lần nữa nhìn về phía mình. Ý chí sắt đá này đã hoàn toàn chinh phục Vương Lâm, anh ấy quyết định cho Thập Tam một cơ hội. Đến đây, Vương Lâm nhìn Thập Tam nói, ta có một bộ công pháp, nó có thể khiến cho yêu lực của ngươi chuyển hóa vào trong cơ thể, nó gọi là luyện thể thuật. Tuy nhiên, tu luyện nó vô cùng khó khăn, nguy hiểm rất lớn, một khi mắc phải sai lầm thì cho dù là ta cũng không thể cứu ngươi có thể chịu được không? Không một giây do dự, Thập Tam dập đầu, ánh mắt rực lửa kiên định đáp, lão tổ, Thập Tam chắc chắn sẽ không để cho ngươi thất vọng. Nghe được lời này, Vương Lâm thầm nghĩ, nếu Thập Tam có thể thành công với thuật này, anh sẽ không ngần ngại truyền cho hắn tầng thứ nhất của bí quyết cổ thần. Cứ như vậy, Vương Lâm tiến hành truyền thụ lại cho Thập Tam thuật luyện thể, khiến hắn vô cùng vui sướng, hàng ngày đều tập trung tu luyện. Thoáng chốc, 2 năm nữa lại trôi qua, bộ lạc Luyện Hồn giờ đã là một thế lực khổng lồ với lãnh địa 300 dặm và hơn 5.000 tộc nhân. Cũng trong thời gian đó, Thập Tam nhờ sự kiên trì phi thường, hắn đã luyện thành luyện thể thuật, thân thể cứng như kim loại, trở thành mạnh tướng số 1. Cảm thấy thời cơ đã chín muồi, Vương Lâm quyết định lên đường tới Cổ Yêu Thành, thực hiện kế hoạch lúc trước mình đã vạch ra. Lần này, anh mang theo 2 hộ vệ đắc lực đi cùng, đó chính là Thập Tam và Hổ Bào. Đặc biệt là Hổ Bào, tên này chỉ trong 4 năm đã có thực lực tương đương tu sĩ kết đan kỳ, Vương Lâm giữ hắn bên cạnh cũng là dễ bề kiểm soát. Sau khi dặn dò Âu Dương Hoa cùng mọi người xong, Vương Lâm liền lấy ra văn thú. Tiếp theo, cả ba cùng nhảy lên lưng của văn thú, rồi bay vút đi trong sự kính cẩn quỳ lạy của toàn bộ tộc nhân. Không lâu sau, Cổ Yêu Thành hiện ra trước mắt 3 người. Nhìn nó, Hổ Bào choáng ngợp trước sự hùng vĩ, bất giác quỳ xuống bái lạy. Còn Thập Tam, sau luôn bắt chước phong thái của Vương Lâm, vẫn giữ vẻ mặt lạnh như băng, không chút biểu cảm. Khi đến cổng thành, Vương Lâm chẳng thèm xếp hàng mà đi thẳng vào, một tên thị vệ giơ trường thương chặn lại quát: "Lui ra!" Trong mắt Thập Tam, đây là hành động đại bất kính với lão tổ, hắn gầm lên một tiếng rồi tung quyền, dầm một tiếng, tường thành rung động, cây trường thương trong tay tên lính vỡ vụn, thân thể bay ngược về phía sau. Thế vậy, cả đám thị vệ lập tức bao vây 3 người lại. Thế nhưng trong tình huống đó, Vương Lâm lại thản nhiên quay sang dạy dỗ Thập Tam nói: "Một quyền kia của ngươi tuy là dùng hết sức nhưng lại chỉ phát huy được 4 phần lực, nếu không tên yêu binh kia chắc chắn không thể sống sót." Nói xong, khi đám lính còn lại ồ ạt xông lên, Vương Lâm chỉ tùy ý vung tay áo, một gợn sóng vô hình tan tỏa, hất văng toàn bộ đám lính, khiến tất cả trọng thương. Anh ấy còn không thèm dừng lại, tay phải vươn ra, gom tất cả tinh huyết của đám lính lại thành một quả cầu máu, bắn thẳng vào tường thành như một lời thị uy. Ngay lúc quả cầu huyết sắc chạm tường, một bóng hồng xuất hiện, điểm nhẹ một ngón tay phá tan nó, người đó chính là người đẹp Diêu Tích Tuyết. Nàng nhận ra Vương Lâm và lạnh lùng nói: "Ngươi theo ta đi gặp Tả Dược yêu tướng, muốn giành chức vị phải được yêu tướng chấp nhận." Nói rồi, nàng liền dẫn 3 người Vương Lâm đi. Không lâu sau, cả ba được đưa đến trước cung điện của Tả Dược yêu tướng. Thế nhưng, vừa thấy Vương Lâm, yêu tướng đã cười lớn và ra tay thử sức. Nhất thời, một quyền vô thanh vô tức nhưng ẩn chứa sức mạnh kinh người phóng ra. Phía bên kia, Vương Lâm đáp trả bằng tịch diệt chỉ, 2 luồng sức mạnh va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, cả hai cùng lùi lại.
Sau một đòn đó, yêu tướng tỏ vẻ tán thưởng, đề nghị cho Vương Lâm chức trưởng lão. Vương Lâm lắc đầu từ chối, anh ấy muốn làm đô thống có binh quyền. Nghe vậy, yêu tướng gằn giọng quát: muốn đạt được chức vụ bên ngoài thì phải xuất ra bản lĩnh thật sự. Nếu ngươi tiếp được thập băng chiến ý này của ta thì làm đô thống. Nói rồi, hắn tung ra tuyệt chiêu tối thượng. Thập băng chiến ý là một loại thần thông cực kỳ bá đạo, tạo ra 10 lần không gian sụp đổ, mỗi lần sau lại mạnh hơn lần trước gấp 10 lần. Lần 1, 2, 3, Vương Lâm lần lượt dùng hóa ma chỉ, sát lục tinh quyết và ngưng tụ sát lục khí thành kiếm để chống đỡ và phản công, chém vỡ 3 lần sụp đổ đầu tiên. Lần sụp đổ thứ tư, uy lực lúc này đã mạnh gấp 1000 lần lúc đầu, thanh kiếm sát lục của Vương Lâm vỡ tan. Anh ấy biết không thể chống đỡ nếu không dùng đến át chủ bài cuối cùng nên quyết định dùng xanh ấn phòng ngự. Mặc dù vậy, sau một đòn đó, anh ấy vẫn bị đánh bay sang ngàn trượng, toàn thân xanh ấn tan vỡ, chỉ còn lại một nửa ký hiệu mờ nhạt trên mi tâm. Thế, yêu tướng bình thản tuyên bố nói: "Ngươi lui ra đi, chức đô thống ngươi không có khả năng đạt được." Đến đây, tất cả mọi người đều nghĩ Vương Lâm đã thua, nhưng chính trong khoảnh khắc cận kề thất bại, tâm trí Vương Lâm lại lóe lên một tia sáng. Anh ấy đã ngộ đạo, Vương Lâm nhận ra thứ cốt lõi của thập băng quyền ý không phải là tu vi, mà là một thứ còn đáng sợ hơn, đó chính là niềm tin. Đó là niềm tin tất thắng được tạo nên từ ý chí của vô số kẻ đã bại dưới chiêu này. Anh nhận ra thần thông của mình trước giờ chỉ có hình mà thiếu đi niềm tin bên trong. Khoảnh khắc đó, Vương Lâm như lột xác, ma khí quần quận từ trong cơ thể tuôn ra, mái tóc dài ra một cách quỷ dị. Trên trán, một ma văn màu xanh bạc hiện lên, nửa ký hiệu xanh ấn vỡ nát trên mi tâm, không những hồi phục mà còn hoàn thiện và lan ra toàn thân. Anh ấy ngẩng đầu, ánh mắt âm trầm, lạnh lẽo, chỉ thẳng vào yêu tướng. Yêu tướng kinh ngạc cười nói: "Thú vị, để cho bản tướng nhìn xem, người có đỡ được lần thứ 5 sụp đổ hay không?" Dứt lời, lần sụp đổ thứ 5 tung ra, đối diện với nó, Vương Lâm thi triển hóa ma chỉ, với niềm tin, ma đạo vừa lĩnh ngộ, ma khí hóa thành biển lửa, thiêu đốt và phá tan lần sụp đổ thứ 5. Tới lần sụp đổ thứ 6, cả người Vương Lâm biến thành một bóng ma thuần túy, anh ấy bước một bước, trực tiếp xuyên qua 3 vòng vây của lần sụp đổ thứ 6, vô hiệu hóa nó hoàn toàn. Đến lần sụp đổ thứ 7, lần này Vương Lâm không thèm ra chiêu, anh chỉ nhìn thẳng vào không gian đang chuẩn bị sụp đổ, giọng nói mang theo man niệm vô thượng, quát lớn 2 chữ: "Nhường đường!" 2 chữ vừa dứt, lần sụp đổ thứ 7 còn chưa kịp thành hình đã lập tức tan vỡ. Sắc mặt của Tả Dực yêu tướng cuối cùng cũng đại biến, hắn nhận ra ngay từ đầu mình đã phạm một sai lầm không thể tha thứ, đó là đã xem thường người thanh niên này. Thế nhưng hắn cũng không dừng lại, ngay lập tức lần sụp đổ thứ 8 nối tiếp là lần sụp đổ thứ 9 được tung ra. Thấy vậy, ma khí của Vương Lâm lập tức hóa thành mũi tên phóng lên trời cao, trực tiếp đón đỡ, còn mình thân hình liền lùi lại phía sau. Nhìn Vương Lâm như thế, yêu tướng cười lớn nói: "Biết tiếng lùi, hiểu được lúc nào nên bỏ, tốt." Nói rồi, bàn tay hắn vung lên, thập băng quyền lập tức tiêu tan, trời đất trong nháy mắt lại khôi phục như thường. Làm xong, hắn lại mỉm cười nhìn Vương Lâm vẻ đắc ý quát: "Mù dùng ngươi chưa phá được 10 quyền của ta, nhưng lấy thực lực của ngươi cũng đủ với chức thống lĩnh. Ta, Tả Dực yêu tướng Vân Lệ Hải, phong ngươi làm thống lĩnh của yêu thành, nắm trong tay 1 vạn yêu binh." Dứt lời, hắn liền ném cho Vương Lâm một cái lệnh bài. Cầm lấy nó, vẻ mặt Vương Lâm vẫn như thường, sau khi đón lệnh bài, chắp tay nói: "Cảm ơn tướng quân." Và liệu rằng tiếp theo, Vương Lâm sẽ còn gặp chuyện gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!